Trước thềm năm mới, năm Ất Mùi 2015, Jennifer xin được trân trọng gửi đến tất cả các khán thính giả, quý đồng hương cũng như quý thân chủ những lời chúc nồng ấm nhất. Thân chúc cho tất cả mọi người một năm mới tràn đầy hạnh phúc, luôn luôn hạnh phúc và vui vẻ.